Khuyên người thân niệm Phật như thế nào? Nam Mô A Di Đà Phật. Kính chào quý vị. Hôm nay chúng ta cùng nhau thảo luận một chủ đề rất thực tế nhưng cũng đầy ý nghĩa trong việc tu học. Theo pháp môn Tịnh Độ, nên khuyên người thân niệm Phật như thế nào? Trong cuộc sống, có nhiều người tin sâu vào Phật Pháp, thực hành niệm Phật hàng ngày, nhưng cũng có người thân của chúng ta chưa hiểu rõ lợi ích của niệm Phật, hoặc không tin vào pháp môn này. Khi muốn khuyên người thân cùng hành trì, chúng ta cần có trí tuệ, khéo léo và từ bi, tránh tạo áp lực hoặc gây phản cảm. Vậy làm sao để khuyên người thân niệm Phật mà họ có thể tiếp nhận một cách tự nhiên? Bài chia sẻ hôm nay sẽ giúp quý vị có cái nhìn sâu sắc về cách khuyên người thân niệm Phật theo giáo lý nhà Phật trong pháp môn Tịnh Độ. Niệm Phật không chỉ mang lại lợi ích cho riêng mình mà còn có thể giúp người thân xóa bỏ phiền não, sống an lạc và tạo duyên lành để vãng sinh cực lạc. Niệm Phật giúp tâm bình an, ít lo lắng, sân si. Hành trì đúng cách sẽ giúp người thân hiểu sâu nhân quả, sống thiện lành hơn. Khi lâm chung, niệm Phật giúp thân tâm nhẹ nhàng, có duyên vãng sanh về Tây Phương Cực Lạc. Một câu Phật hiệu vàng xua tan muộn phiền mang, tâm an đời nhẹ bước, sánh rực ánh sen vàng. Nhưng để khuyên người thân niệm Phật, chúng ta cần sự nhẫn nại, từ bi và trí tuệ để không gượng ép hay áp đặt họ. Một sai lầm mà nhiều người thường mắc phải là cố gắng ép người thân của mình phải niệm Phật theo ý mình, thậm chí phán xét khi họ chưa tin hoặc chưa thực hành. Hãy tôn trọng niềm tin và quan điểm của họ, không phê phán hay xem thường nếu họ chưa muốn niệm Phật. Khuyên bằng sự gợi mở, không tạo áp lực. Hãy nhớ rằng mỗi người có căn duyên khác nhau. Nếu người thân chưa thể tiếp nhận, hãy gieo duyên dần dần bằng sự kiên trì và tình thương. Phật Pháp nhiệm màu thay, chỉ đến khi duyên đầy. Đừng ép gieo hạt chín, chờ nắng hoa tự bày. Hiểu rằng mỗi người có nhân duyên khác nhau. Có người vừa nghe đã tin, hoan hỷ niệm Phật ngay. Có người cần thời gian để suy nghĩ, tìm hiểu rồi mới phát tâm. Có người phải trải qua những biến cố, đau khổ rồi mới tìm đến Phật Pháp. Vì vậy, không nên nóng vội, mà hãy để họ đến với con đường tu tập của mình một cách tự nhiên. Nếu duyên chưa đủ, dù bạn có khuyên bao nhiêu họ cũng không tiếp nhận. Phật Pháp như gió mát, người hợp nhẹ nhàng thâu. Duyên chưa thì mặc kệ, hạt nảy khi đủ màu. Đừng làm họ cảm thấy bị ép buộc. Nếu cứ nhắc đi nhắc lại quá nhiều, họ có thể khó chịu, cảm thấy bị ép phải làm theo bạn. Nếu so sánh, phán xét họ không niệm Phật, họ sẽ càng cảm thấy phản cảm với Phật Pháp. Nếu ép họ nghe Pháp, tụng kinh, đi chùa, họ có thể chỉ làm theo ý bạn nhưng không thực sự phát tâm. Hãy để họ cảm nhận sự lợi lạc từ Phật Pháp một cách tự nhiên, thay vì khiến họ cảm thấy như đang làm một nghĩa vụ. Hãy tạo cơ hội chứ đừng cưỡng cầu. Mời họ đi chùa nhưng đừng bắt buộc. Chia sẻ một câu chuyện hay nhưng đừng bắt họ nghe hết. Mở nhạc niệm Phật nhẹ nhàng trong nhà để họ tiếp xúc tự nhiên. Gieo hạt giống Phật Pháp trong tâm họ một cách nhẹ nhàng, rồi một ngày khi đủ duyên, họ sẽ tự tìm hiểu ngay. Nước chảy không cần vội, tre xanh mặc gió đùa. Một ngày duyên đến đủ, tâm tựa ánh trăng thưa. Làm sao để khuyến khích họ một cách tự nhiên? Hãy làm tấm gương sáng trước, để họ thấy bạn niệm Phật mà vui vẻ, an lạc hơn trước kia. Hãy chia sẻ lợi ích niệm Phật bằng câu chuyện thực tế, thay vì lý thuyết khô khan. Hãy để họ có sự tự do lựa chọn, không đặt áp lực phải làm theo. Khi thấy bạn sống an vui, bình tĩnh hơn, họ sẽ tự đặt câu hỏi tại sao bạn thay đổi như vậy. Đó chính là lúc duyên khởi, không cần ép, họ cũng sẽ tự tìm đến Phật Pháp. Hoa sen không ép nợ, gió thổi nước lặng trôi. Tâm lành tự kết quả, nhân duyên chẳng phí hoài. Nếu họ phản đối Phật Pháp phải làm sao?
Nếu người thân của chúng ta không chỉ không tin mà còn phản đối, thậm chí phê phán Phật Pháp, bạn nên không tranh cãi, không cố chứng minh đúng sai, không buồn bã, thất vọng hay trách móc. Cứ âm thầm niệm Phật, hồi hướng công đức cho họ. Đôi khi họ phản đối chỉ vì chưa hiểu hoặc vì có định kiến từ trước. Nếu bạn cứ kiên trì tu tập, chính năng lượng an lạc của mình sẽ làm họ thay đổi quan điểm theo thời gian. Ai chê ai chẳng hiểu, mặc kệ cứ tùy duyên. Một ngày sen nở thắm, lòng sáng tự nhiên hiền. Hãy làm tấm gương sáng cho người thân. Muốn khuyên người thân niệm Phật, cách hiệu quả nhất không phải là nói quá nhiều, mà chính mình thực hành nghiêm túc để họ tận mắt thấy được lợi ích của Phật Pháp. Hãy biến mình thành một người bình an, hoan hỷ. Nếu bạn thường xuyên niệm Phật nhưng vẫn sân si, nóng giận, người thân sẽ không tin rằng niệm Phật mang lại lợi ích. Nếu bạn niệm Phật mà luôn an vui, ít phiền não, luôn hoan hỷ, người thân sẽ tự đặt câu hỏi: vì sao bạn thay đổi tốt hơn? Khi họ thấy bạn ngày càng nhẹ nhàng, dễ tha thứ, tâm từ bi hơn, họ sẽ tự muốn tìm hiểu về Phật Pháp. Hãy để chính sự an lạc của bạn trở thành minh chứng sống, không cần thuyết phục, họ cũng sẽ bị thu hút. Tâm an đời cũng nhẹ, gương sáng tự soi mình. Niệm Phật không lời nói, hành lành hóa thiện sinh. Khi gặp chuyện trái ý, đừng nóng giận, mà hãy nhìn bằng trí tuệ và lòng từ bi. Nếu có ai nói lời khó nghe, đừng phản ứng gay gắt, mà hãy nhẹ nhàng hoan hỷ. Khi giải quyết vấn đề trong gia đình, hãy bình tĩnh, khéo léo, nhẫn nhịn để giữ hòa khí. Khi thấy bạn ngày càng bình tĩnh, nhẫn nhịn, không tranh cãi, người thân sẽ muốn học theo vì họ thấy bạn thực sự hạnh phúc. Gặp điều không như ý, lặng lẽ chẳng tranh giành. Tâm từ luôn rộng mở, hóa dữ hóa thành lành. Hãy làm những việc lành, hồi hướng công đức cho người thân. Thường xuyên làm việc thiện, giúp đỡ người khó khăn, bố thí, phóng sinh. Hồi hướng công đức cho người thân, giúp họ dần dần có duyên lành với Phật Pháp. Sống có đạo đức, chân thành, hiếu thuận với cha mẹ, ông bà. Khi thấy bạn sống tốt đẹp hơn, từ bi hơn, họ sẽ tự động cảm nhận được sự lợi lạc của tu tập. Tâm từ lan tỏa rộng, công đức hóa duyên lành, người thân dần giác ngộ, niệm Phật giữa đời sanh. Duyên của mỗi người khác nhau, có người nhanh chóng tiếp nhận Phật Pháp, có người cần nhiều thời gian hơn. Không nên chán nản hay thất vọng nếu người thân chưa chịu niệm Phật ngay. Cứ tiếp tục tu tập, cứ tiếp tục sống tốt, cứ tiếp tục làm gương, rồi một ngày nọ sẽ tự thay đổi. Hãy nhớ rằng hạt giống Phật Pháp cần thời gian để nảy mầm. Chỉ cần bạn kiên trì, nó sẽ đơm hoa đúng lúc. Gieo duyên không vội vã, đức lành hạt nảy xanh. Phật hiệu vang trong gió, độ thoát cả nhân lành. Một trong những cách khuyên hiệu quả nhất không phải là nói quá nhiều, mà là tự mình hành trì nghiêm túc, để người thân thấy được sự thay đổi tích cực từ chính mình. Nếu bạn niệm Phật mà luôn hoan hỷ, an nhiên, ít phiền não, người thân sẽ tự thấy niệm Phật là điều tốt. Khi gặp khó khăn, hãy dùng trí tuệ Phật Pháp để giải quyết thay vì phiền não. Sống đạo đức, hiền hòa, bao dung để làm tấm gương sáng. Nếu người thân thấy rằng bạn ngày càng nhẹ nhàng, an vui hơn nhờ niệm Phật, họ sẽ tự khởi tâm muốn tìm hiểu mà không cần bạn phải nói quá nhiều. Tâm mang đời thảnh thơi, hạnh lành tỏa khắp nơi. Một câu danh hiệu Phật làm sáng rực muôn đời. Nếu người thân chưa sẵn sàng niệm Phật, thay vì trực tiếp khuyên họ niệm Phật, bạn có thể kể những câu chuyện nhân quả, chuyện về công đức niệm Phật để họ dần tiếp nhận. Chia sẻ nhẹ nhàng những câu chuyện có thật về sự nhiệm màu của niệm Phật, dẫn dắt bằng những câu chuyện về lòng từ bi, nhân quả báo ứng. Gửi họ những bài giảng nhẹ nhàng, dễ tiếp thu về pháp môn niệm Phật. Hãy để tâm họ tự mở, thay vì bạn cố gắng mở giùm họ. Nhẹ nhàng gieo một hạt, nắng lên tự bén mầm,
chỉ cần ta đủ kiên, sen nở giữa trăm năm. Khuyên người lớn tuổi niệm Phật như thế nào? Nói về lợi ích của niệm Phật với sức khỏe, tâm hồn, gợi ý nghe kinh, niệm Phật mỗi ngày để tâm thanh tịnh, ngủ ngon, giúp họ có môi trường tu tập nhẹ nhàng, không áp lực. Người già thường thích sự an tĩnh, thanh thản. Nếu biết rằng niệm Phật giúp tâm an, đời nhẹ nhàng, họ sẽ dễ tiếp nhận hơn. Đừng yêu cầu người thân phải hành trì niệm Phật phức tạp, hãy giúp họ bắt đầu một cách nhẹ nhàng. Chỉ cần niệm Nam Mô A Di Đà Phật mỗi ngày, vài lần cũng tốt. Có thể niệm thầm trong tâm khi làm việc, đi bộ, nghe các bài niệm Phật để tâm dễ tịnh hơn. Không cần phải ép họ ngồi thiền, tụng kinh ngay từ đầu. Cứ để họ cảm nhận tốt về niệm Phật trước, rồi sau này họ sẽ tự phát tâm. Một câu Phật hiệu vang, an vui giữa nhân gian, duyên lành từ tâm khởi, cực lạc chẳng đâu xa. Niệm Phật là một pháp môn đơn giản nhưng vô cùng hiệu quả. Tuy nhiên, không phải ai cũng có duyên để hiểu ngay. Khi muốn khuyên người thân niệm Phật, hãy dùng trí tuệ và lòng từ bi, giúp họ tiếp nhận một cách nhẹ nhàng và tự nhiên. Hãy gieo duyên bằng chính sự an lạc của mình, rồi hạt giống Phật Pháp sẽ tự nảy mầm trong lòng người thân khi đủ duyên. Không ép, không vội, không thúc giục, chỉ cần tình thương và kiên trì, Phật Pháp sẽ tự nở hoa. Nam Mô A Di Đà Phật. Con nguyện đem công đức này trang nghiêm Phật tịnh độ, trên đền 4 ơn nặng, dưới cứu khổ tam đồ. Nếu có ai thấy nghe, đều phát tâm Bồ đề, hết một báo thân này, đồng sanh cực lạc quốc. Nam Mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại Từ Đại Bi A Di Đà Phật.